quý vị. Quý vị đang theo dõi bản tin nhận định thị trường thủy sản của Vasep. Thưa quý vị, tính đến cuối tháng 11 năm 2023, xuất khẩu thủy sản của cả nước đạt trên 82 tỷ đô la, giảm 20% so với cùng kỳ năm 2022. Ước tính xuất khẩu thủy sản tháng 12 đạt khoảng 800 triệu đô la, tương đương với tháng 11, đưa tổng xuất khẩu thủy sản cả năm 2023 lên khoảng 9 tỷ đô la, thấp hơn 17% so với mức kỷ lục gần 11 tỷ đô la của năm 2022. Riêng trong tháng 11 năm 2023, xuất khẩu thủy sản đạt trên 490 triệu đô la, tăng nhẹ so với cùng kỳ năm 2022. Có một số ngành hàng có tín hiệu tích cực rõ nét trong tháng 11 với kim ngạch xuất khẩu cao hơn so với cùng kỳ, đồng thời là mức cao nhất kể từ đầu năm. Đó là sản phẩm cua ghẹ có doanh số 26 triệu đô la trong tháng 11, tăng 18% so với cùng kỳ năm ngoái, cũng là mức cao nhất kể từ đầu năm. Đây cũng là tháng thứ 2 liên tiếp xuất khẩu cua ghẹ của Việt Nam tăng trưởng dương với hai con số sau khi tăng 25% trong tháng 10. Tuy nhiên, lũy kế 11 tháng đầu năm, xuất khẩu cua ghẹ của Việt Nam vẫn thấp hơn 10% so với cùng kỳ, đạt trên 187 triệu đô la. Tiếp đến là các sản phẩm từ cá biển, trừ cá ngừ, cũng đạt mức cao nhất từ đầu năm với gần 170 triệu đô la trong tháng 11, giảm nhẹ 2% so với cùng kỳ năm ngoái. Các sản phẩm xuất khẩu từ nhóm này mang về doanh số trên 1,7 tỷ đô la trong 11 tháng đầu năm nay, giảm nhẹ 8% so với cùng kỳ năm 2022. Trong đó riêng những sản phẩm chả cá surimi đạt gần 280 triệu đô la trong 11 tháng đầu năm nay, ít hơn 27% so với cùng kỳ năm ngoái. Xuất khẩu surimi trong tháng 11 cũng có xu hướng khả quan hơn với mức trên 27 triệu đô la, cao nhất kể từ tháng 6 năm 2023. Trong 5 năm qua, mỗi năm Việt Nam thu về từ 300 đến 420 triệu đô la từ sản phẩm surimi xuất khẩu, bao gồm cả surimi cá biển và surimi cá tra, chiếm từ 4 đến 5% tổng kim ngạch xuất khẩu thủy sản của Việt Nam. Trong số hàng trăm sản phẩm thủy sản đông lạnh, chế biến, tươi, sống, khô, v.v. thì surimi là một phân khúc có dư địa và tiềm năng phát triển vì đặc thù phù hợp với ngành nghề cá trong nước và xu hướng gia tăng tiêu thụ của thị trường thế giới. Đồng thời cũng là ngành hàng phù hợp với lại xu thế kinh tế tuần hoàn. Nhằm mục đích phối hợp, liên kết hoạt động, giúp đỡ nhau nâng cao giá trị chất lượng của sản phẩm surimi và bột cá của Việt Nam và hợp tác chặt chẽ cùng có lợi trong tổ chức thực hiện các cái vấn đề về nguyên liệu, chất lượng, về trách nhiệm môi trường, trách nhiệm xã hội, về thị trường, về rào cản và chính sách, v.v. Ngày 22 tháng 12 năm 2023, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam đã tổ chức Hội nghị ngành surimi và bột cá, thành lập câu lạc bộ doanh nghiệp surimi và bột cá Vasep. Câu lạc bộ doanh nghiệp surimi và bột cá sẽ thúc đẩy mạnh mẽ hơn cái vai trò phát triển kinh tế ngành hàng và kinh tế các địa phương, cũng như là gia tăng việc làm, sinh kế cho cộng đồng nông ngư dân tại các địa phương. Câu lạc bộ cam kết sẽ luôn luôn tiên phong trong phát triển kinh tế tuần hoàn, phát triển bền vững chuỗi cung ứng thủy sản thông qua việc tuân thủ chặt chẽ các quy định về môi trường, về lao động, về trách nhiệm xã hội, đặc biệt là quy định chống khai thác bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định IUU. Thưa quý vị, cá ngừ cũng là ngành hàng có dấu hiệu xuất khẩu khả quan hơn trong nửa cuối năm nay. Riêng trong tháng 11, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam đạt gần 79 triệu đô la, tăng 23% so với cùng kỳ năm 2022. Năm 2023, cá ngừ hộp và than cá ngừ hấp đông lạnh là hai dòng sản phẩm cá ngừ của Việt Nam có nhu cầu nhập khẩu cao hơn so với năm trước, bù đắp cho sự sụt giảm ở các phân khúc sản phẩm khác như là cá tươi, cá phi lê đông lạnh. Tính đến hết tháng 11, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam đạt 772 triệu đô la, giảm 19% so với cùng kỳ năm 2022. Xuất khẩu mực bạch tuộc trong tháng 11 giảm 5% so với cùng kỳ, mức giảm ít nhất trong năm nay với doanh số trên 64 triệu đô la và là mức cao thứ hai sau mức đỉnh gần 67 triệu đô la vào tháng 8. Đây cũng được coi là dấu hiệu khả quan so với những ngành hàng khác. Lũy kế 11 tháng đầu năm, xuất khẩu mực bạch tuộc đạt trên 601 triệu đô la, giảm 14% so với năm trước. Xuất khẩu cá tra tháng 11 mặc dù cao hơn 6% so với cùng kỳ, nhưng thông số này chưa phản ánh đúng cái xu hướng vì so với những tháng trước thì xuất khẩu đang đi xuống rõ rệt và mặt bằng so sánh của năm 2022 thì đã ở sẵn cái mức thấp. Tới hết tháng 11, xuất khẩu cá tra đạt gần 1,7 tỷ đô la, giảm 27% so với cùng kỳ năm ngoái. Ước cả năm 2023, ngành hàng này sẽ mang về khoảng 1,8 tỷ đô la. Tương tự như cá tra, xuất khẩu tôm trong tháng 11 đạt mức thấp nhất kể từ tháng 5 năm 2023 và thấp hơn 5% so với cùng kỳ năm 2022. Lũy kế 11 tháng, xuất khẩu tôm đạt 3,1 tỷ đô la và ước cả năm sẽ mang về doanh số khoảng 3,4 tỷ đô la. Xu hướng giảm giá của các mặt hàng thủy sản, nhất là tôm và cá tra vẫn chưa chấm dứt. Có thể nói tới nửa cuối năm 2024 mới có thể hy vọng phục hồi dần dần. Do vậy, xuất khẩu hai ngành hàng này chưa thể có bứt phá trong những tháng cuối năm 2023 và đầu năm 2024.
Tuy nhiên, chúng ta vẫn hy vọng năm 2024 ngành thủy sản xuất khẩu sẽ qua giai đoạn khó khăn về tiêu thụ và qua cái chu kỳ sụt giảm về giá và sẽ có tín hiệu tích cực hơn. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi bản tin.